When I need a pet, I go to Peter's pet shop. Khi nào tớ cần mua thú cưng, tớ lại đến cửa hàng thú cưng của chú Peter. When I need a toy, I go to Tom's toy shop. Khi tớ cần đồ chơi, tớ đến cửa hàng đồ chơi của ông Tom. When I need clothes, I go to Clara's clothes shop. Khi tớ cần quần áo, tớ đến cửa hàng quần áo của cô Clara. When I need cookies, I go to Cookie's cookie shop. Khi tớ cần bánh, tớ đến cửa hàng của vợ chồng cô chú Cookie. When I need food, I go to Frank's supermarket. Khi tớ cần thức ăn, tớ đến siêu thị của chú Frank. When I need a doctor, I go to Dr. Dolly's office. Khi tớ cần bác sĩ, tớ đến bệnh viện của bác sĩ Dolly. When I need a friend, I go to my neighbors. Khi tớ cần một người bạn, tớ tìm đến những người hàng xóm của mình. Monkey, dog, rabbit. When I need a toy, I go to Tom's toy shop. Doll, robot, train, kite, car, yo-yo, ball. When I need clothes, I go to Clara's clothes shop. Red skirt, white shirt, blue pants, pink hat, orange shoes, green sweater, yellow dress. When I need cookies, I go to Cookie's cookie shop. Circle, square, heart, star, diamond, triangle, rectangle. Banana, milk, cheese, bread, fish, potato. When I need a doctor, I go to Dr. Dolly's office. Eye, nose, ear, mouth, hand, leg, foot. When I need a friend, I go to my neighbors. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.